thế giới quanh ta nè. Mỗi ngày cười một chút, lòng nhẹ đi một chút. Con người càng lớn càng cười ít đi. Ngày nhỏ chỉ cần một chuyện rất nhỏ cũng có thể cười cả ngày. Một câu nói ngớ ngẩn, một trò đùa vô tri, một món ăn thích, một buổi chiều không phải lo nghĩ gì là đủ vui rồi. Nhưng lớn lên, nụ cười bắt đầu ít dần. Không phải vì cuộc sống hết niềm vui, mà vì đầu óc có quá nhiều thứ phải nghĩ. Tiền bạc, công việc, các mối quan hệ, áp lực tương lai, mọi thứ cứ chất lên vai từng ngày. Nên nhiều người quên luôn cảm giác cười thật thoải mái là thế nào. Có những người cả ngày rất nghiêm túc, đi làm nghiêm túc, nói chuyện nghiêm túc, sống cũng nghiêm túc, nhìn lúc nào cũng như đang chuẩn bị họp khẩn cấp với cuộc đời. Trong khi thật ra, nhiều chuyện không đáng căng đến vậy. Có một điều rất buồn cười, khi còn nhỏ, con người muốn lớn thật nhanh, nhưng lớn rồi lại nhớ cảm giác vô tư ngày trước, nhớ những ngày cười mà không cần lý do. Càng trưởng thành, con người càng học được cách giấu cảm xúc. Buồn thì im lặng, mệt thì cố chịu, áp lực thì tự gồng. Lâu dần, khuôn mặt cũng ít biểu cảm hơn. Có những người mới ngoài 30 nhưng ánh mắt đã đầy mệt mỏi. Không phải vì già đi quá nhanh, mà vì sống căng thẳng quá lâu. Con người khi áp lực nhiều rất dễ quên mất việc tự làm nhẹ lòng mình. Có người cả ngày không cười nổi một lần, lúc nào cũng thấy cuộc sống nặng nề. Mà thật ra, nhiều khi thứ thiếu nhất không phải tiền, mà là một chút thoải mái trong đầu. Cười không giải quyết được hết vấn đề, nhưng ít nhất nó làm con người dễ thở hơn một chút. Có những ngày mọi thứ rất tệ, công việc áp lực, tin nhắn không muốn trả lời, đầu óc rối tung. Nhưng chỉ cần gặp một người nói chuyện hài hước, hoặc xem một thứ gì đó khiến mình bật cười, tự nhiên tâm trạng nhẹ xuống hẳn. Con người thật ra không mạnh như mình tưởng. Chỉ cần có ai đó làm mình cười đúng lúc đã đủ cứu cả một ngày mệt mỏi rồi. Có những người rất đáng quý, ở cạnh họ tự nhiên thấy thoải mái. Không phải vì họ giàu hay quá giỏi, mà vì họ mang năng lượng dễ chịu. Họ biết đùa đúng lúc, biết làm người khác bớt áp lực, biết khiến không khí nhẹ hơn. Kiểu người đó đi tới đâu cũng được yêu quý, vì cuộc sống này vốn đã đủ căng rồi. Ai cũng thích ở cạnh người làm mình thấy dễ thở hơn. Có một sự thật khá hài, những người hay cười nhiều khi lại là người đã đi qua rất nhiều chuyện. Vì sau quá nhiều áp lực, họ hiểu rằng nếu lúc nào cũng ôm mọi thứ trong đầu, con người sẽ rất dễ kiệt sức. Nên họ học cách nhẹ hơn một chút. Không phải vô tâm, mà là không muốn tự làm khổ mình thêm nữa. Có những chuyện trước đây từng làm mất ngủ, bây giờ nghĩ lại thấy cũng không đáng căng đến vậy. Con người trưởng thành không phải lúc nào cũng nghiêm nghị, mà là biết lúc nào nên nghiêm túc và lúc nào nên cho bản thân thở. Có người nghĩ cười nhiều là thiếu chín chắn. Không, người hiểu chuyện thật sự thường lại rất biết cách làm cuộc sống bớt nặng nề. Vì họ biết ai ngoài kia cũng đang mệt theo cách riêng, nên đôi khi một nụ cười cũng là một kiểu tử tế. Có những người bước vào quán cà phê, ngồi im cả tiếng không nói gì. Không phải vì lạnh lùng, mà vì họ mệt quá rồi. Mệt tới mức không còn năng lượng để biểu cảm nữa. Đó là kiểu mệt của người trưởng thành. Mọi thứ cứ lặp đi lặp lại mỗi ngày. Sáng thức dậy,
đi làm, áp lực, về nhà lại lo tiếp ngày mai. Lâu dần, con người sống như một cái máy, có mặt nhưng không còn nhiều cảm xúc. Nên nhiều khi, cười một chút không phải chuyện nhỏ đâu. Nó giống như cách nhắc bản thân rằng mình vẫn còn đang sống. Có những người càng lớn càng ít bạn, không phải vì khó tính hơn, mà vì không còn nhiều người khiến mình thoải mái thật sự. Người trưởng thành quý nhất cảm giác được ở cạnh ai đó mà không phải gồng. Có thể nói chuyện vô tri, đùa nhảm, cười thoải mái, không cần giữ hình tượng. Đó là một loại bình yên rất hiếm. Cuộc sống bây giờ áp lực đến mức nhiều người thấy ai hay cười là bắt đầu nghi ngờ, chắc đang có kế hoạch gì đây, chứ bình thường ai mà vui dữ vậy. Nghe thì hài nhưng cũng đúng phần nào, vì ngoài kia ai cũng đang bận mệt, nên một người giữ được năng lượng vui vẻ thường khiến người khác chú ý. Có những người cười rất đẹp, không phải vì ngoại hình, mà vì nụ cười đó làm người khác thấy nhẹ lòng. Con người thật ra dễ lây cảm xúc lắm. Ở cạnh người lúc nào cũng tiêu cực, mình cũng nặng nề theo. Ở cạnh người tích cực, mình cũng thấy đời nhẹ hơn chút. Nên đôi khi không cần làm điều gì quá lớn, chỉ cần giữ được sự vui vẻ tử tế đã đủ quý rồi. Có những ngày chẳng có gì hoàn hảo hết, tiền chưa nhiều, công việc chưa ổn, tình cảm cũng chưa như ý, nhưng vẫn có thể cười một chút. Không phải vì cuộc đời dễ dàng, mà vì hiểu rằng nếu bản thân còn không cho mình chút thoải mái thì sống sẽ rất ngột ngạt. Con người nhiều lúc tự làm mình già nhanh hơn vì suy nghĩ quá nhiều. Lúc nào cũng căng, cũng lo, cũng áp lực, nên gương mặt lúc nào cũng mệt. Trong khi có những người trải qua rất nhiều chuyện nhưng vẫn giữ được sự hài hước, không phải vì họ đau, mà vì họ hiểu cuộc đời đã đủ khó rồi, không cần biến mình thành người khó với chính mình nữa. Có một kiểu trưởng thành rất đáng quý, đó là sau tất cả vẫn giữ được khả năng cười thật lòng, không cay nghiệt quá, không nặng nề quá, không đánh mất sự dễ thương trong tâm hồn mình. Điều đó khó hơn nhiều so với việc lúc nào cũng tỏ ra mạnh mẽ. Có những người bên ngoài thành công nhưng lúc nào cũng cau có, ở cạnh rất áp lực. Trong khi có những người bình thường thôi nhưng nói chuyện một chút đã thấy dễ chịu. Cuối cùng, con người nhớ cảm giác nhiều hơn là nhớ thành tích. Nhớ người làm mình vui, nhớ người làm mình thấy thoải mái, nhớ người khiến mình cười giữa những ngày áp lực nhất. Đó mới là điều ở lại lâu. Nên nếu hôm nay đang mệt thì đừng ép bản thân nghiêm túc với cuộc đời quá. Cười một chút cũng được, xem thứ gì vui cũng được, nói chuyện với người khiến mình thoải mái cũng được. Không ai bắt con người phải lúc nào cũng căng như dây đàn mới gọi là trưởng thành hết. Vì nhiều khi giữa một cuộc sống đầy áp lực như bây giờ, người vẫn còn cười được mới thật sự là người mạnh mẽ. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại cả nhà trong clip sau. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.